hiding behind the shield of qualified immunity? Look, I would note that also the court has litigated this pretty strongly. It's been adjudicated. The Harlow court, in that decision, Harlow, the Supreme Court, talked about achieving a balance between allowing victims to hold officials accountable while also minimizing the social cost to the whole, the cost of police officers, for example, pulling back. So the Supreme Court has litigated this for decades and has approached what they think is the appropriate balance with qualified immunity. And I think it would go a long way just doing what the president did yesterday, having that national database of offenders so we ensure that a police officer doesn't leave one department and then go to another. Francesca. Thank you, Kayleigh. You outlined the White House's position on qualified immunity, defunding the police, but you also said earlier that the Democratic bill is full of bad ideas. What are the other quote-unquote bad ideas besides those two that the president would not sign a policing bill if they wound up in the final version? So one of the things the bill does is it undermines due process. The Democrat bill would undermine the due process rights of every officer by making pending and unsubstantial allegations available to the public, causing reputational damage based on allegations alone. That's a really good example because what our database does is once a claim has been adjudicated, we know something was done wrong, it goes into a database that remains private. It protects privacy of the officers, but it is utilized to ensure that officer does not get to go to another department. What the Democrat bill would do is someone submits an allegation, well, we're going to violate the due process rights of this officer and put it into a system. We have to balance everything in this situation, making sure our good, hardworking, overwhelmingly good police officers are able to do their job, but ensuring that we do not have victims like the victims I heard about yesterday and the excruciating, painful, devastating stories of their sisters, of their mothers, and of their fathers. Sorry, one other question on that and something else. So you're saying those are the three? That's it? There's a number of things, but those are the ones that I've listed out so far. But there's a number of policies. And on the president's rallies, he has also said that he has rallies on the books in North Carolina and also Florida, two states that have seen recent spikes in coronavirus. Who told the president that it would be safe to have rallies in states that are seeing spikes right now? We are confident that there are embers out there that exist that will be able to put out those embers. Florida has a great governor. He's done a great job so far. We work closely with Governor DeSantis, and we believe that we will be at a safe place. Who said it was safe? Yes. Kayleigh, Justice Gorsuch's decision from the Supreme Court this week against anti-LGBT discrimination was focused on employment civil rights law, but also the implications on housing, health care. How does the president want to see this implemented? Does he want it implemented as extensively or as narrowly as possible? So what the president says is he's read the decision, they've ruled, we live with the decision, and we live with the decision of the Supreme Court. So that's where he stands currently. And in terms of how it's implemented, DOJ will lead the multi-agency effort to help provide certainty to the regulated parties. I understand DOJ's role, but the president also has the opportunity to express his opinion and to lead, much like President Obama in 2013, said he hoped the marriage decision from the Supreme Court would be implemented as extensively as possible. What is President Trump's view on the appropriate scope of the Gorsuch decision? So DOJ will be guiding that entirely, so I will leave that to DOJ. And finally, will the president have any conversations with the DOJ about the implementation of the Gorsuch decision? Not that I'm aware of. He might have had one I don't know about, but not that I'm aware of. Question: does the president think that the Bostock decision is a win for civil rights? Sorry? Does the president think the Gorsuch decision is a win for civil rights? So one thing I would say, I haven't not talked to the president about that personally, but one thing I wanted to read was from the Kavanaugh dissent. There were some real concerns that this was a complete distortion of how we do statutory interpretation, and Kavanaugh lays that out very nicely. But one thing Justice Kavanaugh did say, and I thought it was a very powerful quote, is notwithstanding my concern about the court's transgression of the Constitution's separation of powers, which was a grave concern as a separation of powers point that the DOJ argued in court, it is appropriate to acknowledge the important victory achieved today by gay and lesbian Americans. So I thought that was a very good quote from Justice Kavanaugh. Yes. Alexandra. Thank you. On the plan to reduce U.S. troops in Germany, is there a timeline you can share with us? And could this plan be changed or softened if Berlin agreed to increase its defense spending?
So the president addressed our presence, American troop presence in Germany, and he said we're bringing that number down from 52,000, about what it's at now, to 25,000. And the rationale for that, he articulated, was that Germany is very delinquent in their payments to NATO. They're paying 1%. They're supposed to be at 2%, and even 2% is low. It should be much more than that. Mike, Would he change his plan if Germany agreed to increase? I wouldn't get ahead of the president on making that decision. Michael. Hi, thanks, Kayleigh. I have one question, and then I have two quick questions from colleagues who have sent to me as the pool person. So, on my question, back when 2 White House officials were tested positive for COVID, we all reported on an email that went out to West Wing employees instructing them that masks were mandatory to be worn in the West Wing at all times, with the exception of being when they were sitting at their desks alone. Obviously, none of the White House people that I've seen today have been wearing masks at all. Has that been rescinded? Has that instruction to West Wing employees been rescinded formally, or is it just still in place but nobody's paying attention to it? Or Masks are recommended but not required, excuse me, as I said. two quick questions. I want to get to everyone in the room, so These are from people who can't be in the room because of the restrictions. So I if understand, but I want to make sure I get to everyone in the room, and then we can come back. Okay. So, Rob. Can I just get a clarification on your equivalence between protests in the streets and rallying on Saturday? Is it the White House position that outdoor events carry the same risk as indoor events? It's our position that the media should not be making decisions about their guidelines to us about social distancing based on political ideology or what they think is the worthiness of the cause. My point is there are good scientific reasons for treating the two events differently. One is outdoors and one is indoors. Right, and there's not good logical reason for this, so that's the one thing I would keep going back to. And could I also ask, yes, Owen. anything about the Secretary of State's trip to Hawaii to meet his Chinese counterpart? So I have no information on that, but Owen. Yes. Blake, different mask. Oh, sorry, Blake. They sucked you in. No Blake. worries, no worries. Good to see you, Blake. You too. A couple on the economic front. Earlier this month in Maine, the president was talking about Maine lobster, and he said the following. He said, if the European Union doesn't drop that tariff immediately, we're going to put a tariff on their cars, which will be equivalent. Can you give us an update on that? What is immediately, what is the status of potential tariffs on EU autos? I haven't inquired about that today, but I will inquire about that. Anh And I'll phóng try viên to đó get vừa back to hỏi you liên before quan tới 5 cái if vấn that đề works. mà And secondly, an infrastructure bill. Man Can you lobster. just sort of give us a broad outline of what the administration wants to see? Is that a reauthorization of the highway bill that comes up at the end of the year? Is that added on to a potential phase 4 stimulus? What does the administration, what does the White House want as it relates to Yeah, I don't infrastructure? want to get ahead of the administration on our official plans for that. Infrastructure is something we've talked about for a long time, and it's something that we think that we could find common ground on, but it's up to Democrats to really come to us and make that happen. It's been mentioned as potentially a phase 4, but that's not in stone, but that has been mentioned. No formalized plans, though, on where infrastructure stands. Is it $1 trillion? Is it $1 trillion? Up to- We don't have a number on that right now. Yes. On the Tulsa rally, can you give us a sense of which health experts the campaign and the White House consulted before deciding to hold it? Did anyone talk to the CDC about whether it would be a good idea? Look, we are taking every single safety precaution that we can. And again, I would note this is probably question number 10 on rallies. And while we appreciate the great concern for our rally goers, you should exhibit that same concern for the protesters who are out there who are not socially distancing in many cases and not wearing masks. Chanel. Thank you, Kayleigh. Going back to the international front on China and India, you just mentioned that the administration is monitoring the situation, but the president has mentioned that he would be willing to mediate the conflict between China and India now. If he were to do so, what does that look like? Does that look like a one-on-one conversation? Does that mean bringing the two leaders together? Has the president indicated what mediation looks like for China and India? So again, no formal plans on that beyond what I already said, and expressing our absolute condolences to the Indian soldiers that died as a result of today's confrontation. We extend our deepest condolences there. And I would note just that during the phone call on June 2nd of this year that President Trump had with Prime Minister Modi, they did discuss the situation on the India-China border. On the relationship between President Trump and President Xi, the Chinese forces have been moving thousands of troops to that region. That it doesn't seem like that region is going to see de-escalation anytime soon.
if you were to characterize President Trump's relationship with President Xi today, would you venture into that realm? I would just say what the president has said before, that he is really appalled at the fact that the coronavirus came out of China. They weren't allowing flights into China, but were allowing flights out. They slow-walked information. The WHO seemed to partner with China in slow-walking that information about asymptomatic spread. So that is an appalling state of events, and the president is very upset by that action of China, or inaction in some cases, I should say. Thank you all very much. I hope you have a great rest of the day, and I hope we start seeing more consistent headlines. Thanks very much. Vừa rồi là cái không biết mọi người có nghe rõ hay không. Vừa rồi là cái họp báo, tôi vào giữa chừng cái tôi tường thuật giữa chừng cái họp báo này. Có một số những cái câu hỏi mà ghi nhận được, trong đó có những cái câu hỏi các phóng viên liên tục hỏi về cái vấn đề an toàn khi mà Tổng thống Trump bắt đầu sẽ mở lại hàng loạt những cái buổi vận động tranh cử đó. Không biết là mọi người có nghe rõ không? Không thấy ở đây. Cảm ơn bạn Lê Trần Thái Minh. Thì nhiều phóng viên cứ đặt cái vấn đề gọi là có an toàn hay không trong cái việc mà khi coronavirus vẫn còn mà Tổng thống Trump bắt đầu mở lại những cái cuộc vận động tranh cử đông người. Thì cô phóng viên trả lời, cô phát ngôn viên báo chí trả lời rất nhiều lần. Cô thậm chí cô nhắc lại, cô nói là đây là câu hỏi chắc là câu hỏi lần thứ 10 trong ngày hôm nay, trong buổi hôm nay hỏi về cái việc đó. Thì cô cũng thừa biết rằng là mấy cái người phóng viên không phải hỏi là vì quan tâm cho cái sức khỏe của ông tổng thống hay là cái nhóm tranh cử của ông tổng thống đâu, mà họ hỏi là họ muốn xoáy vào cái vấn đề là tại sao mà ông Trump giờ đây coronavirus vẫn còn đang tăng một số nơi, mà ông tới đó ông vận động, có nghĩa là ông chẳng những ông mạo hiểm cái tính mạng của ông, mà ông mạo hiểm luôn tính mạng của những người đi tham gia, và cũng không ngoài cái mục tiêu là làm cho những người tham gia họ có thể sợ họ không đi tham gia để cho mỗi cái buổi đi đó nó ít lại, vân vân. Và mỗi cách rất là hữu hiệu và trực quan là cô ấy nhiều lần đưa lên cái trang bìa của tờ New York Post là so sánh những cái buổi mà gọi là biểu tình hàng triệu người, nhiều ngàn người, nhiều trăm ngàn người, mấy hôm nay của cái biểu tình liên quan tới Black Lives Matter, thì các báo chí hoàn toàn không có nhắc tới, hoặc là các chính trị gia hoàn toàn không có nhắc tới, nhất là các báo chí hoàn toàn không có nhắc tới cái vấn đề nguy hiểm trong cái việc lây nhiễm. Mà bây giờ thì bắt đầu khi những cuộc vận động tranh cử bắt đầu thì họ lại ra vẻ quan tâm như vậy. Đó là cái câu hỏi mà được lặp lại có thể nói là 10 lần trong ngày hôm nay, cách này cách khác, tức là mỗi ông phóng viên nhà báo trong bụng đã có sẵn cái câu rồi, vào là sẽ phải hỏi câu đó, nhưng mà bị những người trước hỏi rồi, cho nên là mấy người sau vẫn cứ là muối mặt tiếp tục hỏi, chứ không có, thường là nguyên tắc là cái câu hỏi mình dự định mình hỏi thì người ta đã hỏi rồi thì thôi, move on, đi kiếm câu hỏi khác. Nhưng mà mỗi người đều cố gắng lặp lại để mà có thể đem cái sự trả lời đó về trên cái trang truyền thông của mình, đúng không? Đó là câu hỏi đó. Còn một câu hỏi khác tôi cũng thấy một người hỏi tới, đó là cái vấn đề mâu thuẫn giữa Trung Quốc và Ấn Độ hiện nay.
đã khiến cho một số lính của Ấn Độ bị chết đó. Căng thẳng, chứ không phải là mâu thuẫn nữa mà là căng thẳng biên giới giữa hai phía đó. Thì cái câu hỏi đặt ra là thế thì Tổng thống Donald Trump sẽ có dự định sẽ làm cái người trung gian để mà nói chuyện giữa hai phía hay không? Và nếu có thì sẽ làm thành cách nào, là nói chuyện với từng người một, từng phía như là nói chuyện với Trung Quốc riêng, nói chuyện với Ấn Độ riêng, hay là sẽ nói chuyện một lượt với cả hai phía một lượt, vân vân. Thì cô nói là chưa có thông báo từ phía Tổng thống về câu trả lời đó. Tuy nhiên cũng có chia buồn với những người lính Ấn Độ đã bị tử vong trong những cái vụ đụng độ vừa qua. Ngoài ra thì cô cũng có nói tới là Tổng thống Trump vẫn tiếp tục tố cáo Trung Quốc về cái vấn đề cái hậu quả của coronavirus. Cô nhắc rõ lại là virus từ Trung Quốc, nhưng mà Trung Quốc cố tình để cho nó lây lan bằng cách là cái bằng chứng là Trung Quốc đã không cho di chuyển ở trong nước từ Vũ Hán đi các thành phố khác, nhưng sẵn sàng cho dân từ Vũ Hán đi ra nước ngoài như là Mỹ hoặc là các nước châu Âu. Còn trong khi đó là hoàn toàn cấm bay qua các thành phố khác. Như vậy là có nghĩa là có cái sự chú ý trong đó rồi. Ngoài ra cô cũng nhắc tới cái vấn đề là Trung Quốc đã kiềm chế hoặc là thông đồng với lại tổ chức WHO trong cái việc mà những cái thông tin cần thiết vào cái thời điểm ban đầu. Cô cũng có nhắc tới trong cuộc họp báo, cũng có nói tới vấn đề về kinh tế, thì cũng vẫn nói tới cái vấn đề những cái tin tức về kinh tế phát triển trở lại, coi như là cái số lượng thất nghiệp giảm, người đi lại làm lại nhanh. Ngoài ra thì cũng có một phóng viên hỏi về cái vấn đề liên quan tới cái buổi họp gặp của Tổng thống Trump với lại những người làm trong ngành ngư nghiệp ở tiểu bang Maine đó. Thì cũng nhắc lại cái buổi hôm đó là ông Trump đã gặp gỡ những người ở trong các tổ chức của những cái tổ chức ngư nghiệp của tiểu bang Maine, nơi mà có rất nổi tiếng về cái sản phẩm tôm hùm đó. Thì cái tình trạng trước khi ông Trump tới gặp họ đó thì coi như là từ cái thời tổng thống trước là tổng thống Obama, không hiểu vì lý do vận động như thế nào, thì tiểu bang Maine đó là có một cái ngư trường rộng 5.000 dặm vuông với rất nhiều hải sản ở dưới đó, nhưng đã bị chính quyền tổng thống Obama cấm không cho khai thác 5.000 dặm vuông ngư trường đó, mặc dù là ở dưới rất là nhiều những cái sản phẩm như là cá, tôm, vân vân. Với lý do hình như là có nhiều lý do, trong đó lý do họ nói là sợ đánh cá như vậy là sẽ bị ảnh hưởng tới loài cá voi trắng, tức là theo cái lý lẽ của những người bảo vệ môi trường đó. Nhưng mà trong khi đó là cái vùng biển đó là cũng là chung vùng biển với lại Canada, thì Canada không có bị cấm, cho nên là ngư dân Canada đánh thoải mái, trong khi là ngư dân của Mỹ, cụ thể là ngư dân ở Maine, ở tiểu bang Maine đó, là coi như là phải xếp lại tàu thuyền lỗ lã rất nặng nề từ sau cái lệnh cấm đó. Coi như cái nền khai thác ngư nghiệp ở Maine nó bị coi như là ảnh hưởng rất là nặng nề, tại vì cấm luôn 5.000 dặm vuông mà. Thì ông Trump tới đó đã giải quyết ngay lập tức cái việc mở rộng ra cái ngư trường 5.000 dặm vuông đó cho họ đánh lại ngay lập tức, không có lý do gì mà không có cấm tiếp. Thế là họ được đánh lại 5.000 dặm vuông đó. Ngoài ra ông cũng có nhắc tới cái vấn đề ông cũng nghe và giải quyết luôn cái vấn đề là những người ngư dân họ phàn nàn là khi mà họ xuất khẩu
mặc dù đã bị ngư trường đã bị thu hẹp lại so với Canada rồi, mà cái vấn đề xuất khẩu hàng hóa đi, đặc biệt là qua châu Âu, lại cũng bị thêm một cái chèn ép nữa là phía châu Âu họ đánh, tôi không nhớ rõ lắm, hình như là họ đánh 22% thuế của hải sản từ Maine gửi qua họ, trong khi ở Canada gửi qua xuất qua châu Âu thì không bị cái mức thuế cao như vậy, mức thuế rất thấp, cho nên là cái sản phẩm của Maine đã xuất khẩu qua thị trường châu Âu là không cạnh tranh được với lại bên Canada, cho nên một số ngư dân phải bán qua Canada để Canada lấy bán qua bên châu Âu, chơi ép như vậy đó. Thì ông Trump trong bữa đó có nói tới cái việc là cái chuyện đó không thể chấp nhận được, và ông sẽ lấy những cái mặt hàng khác mà châu Âu đang nhập qua Mỹ để ông đánh thuế lại nếu châu Âu không kéo xuống ngay lập tức cái thuế đó. Ông đơn cử ra ví dụ như là ông sẽ đánh vào mặt hàng xe hơi, vốn là nhập sang Hoa Kỳ rất nhiều. Tại vì châu Âu thực ra sản xuất xe hơi thì nhiều nhưng mà xài thì không bao nhiêu. Dân châu Âu thì ít xài, ít mua hơn là dân Hoa Kỳ, cũng như là đường xá cũng cấm đoán nhiều hơn trong cái vấn đề sử dụng xe hơi so với lại bên Hoa Kỳ. Cho nên là Hoa Kỳ là thị trường xe hơi lớn của châu Âu. Thì ông có nói rằng là nếu mà châu Âu không hạ cái giá mức thuế đối với lại hải sản của tiểu bang Maine thì ông sẵn sàng đánh lên trên cái mặt hàng xe hơi hoặc những mặt hàng khác một cách bằng cái giá đó, hoặc là bằng cái mức thuế đó hoặc cao hơn khi họ đánh qua bên hải sản của tiểu bang Maine. Thì cái hôm đó là ông giải quyết hai vấn đề đó, giải quyết vấn đề như ngư trường là giải quyết vấn đề thuế xuất khẩu sang châu Âu. Thì hồi nãy câu hỏi của phóng viên là hỏi là cái cập nhật về cái vấn đề mà vấn đề thuế sang châu Âu nó như thế nào. Cô ấy cũng chưa có cái thông tin. Tạm vậy, cái cuộc họp báo là như vậy. Có lẽ tôi sẽ phát lại toàn bộ cái buổi họp báo, tại vì hồi nãy thì chỉ có tường thuật được có nửa chừng khúc sau thôi. Ngoài ra thì cũng có nói tới khúc đầu có lẽ nói nhiều tới cái vấn đề cái sắc lệnh của của tổng thống Trump và liên quan tới cải cách về cái vấn đề cảnh sát để mà an toàn hơn cho cảnh sát, an toàn hơn cho người dân. Thì một trong những cái điểm mà phía không có đồng ý với phía dân chủ là phía đảng Dân Chủ buộc cái điểm này nó cũng khá phức tạp, nhưng mà một cách đơn giản hóa đó, nó là phía tổng thống Trump hoặc đảng Cộng Hòa muốn thông tin của những người mà cảnh sát mà bị cáo buộc là vi phạm cái vấn đề bạo hành đó, bạo lực đó, quá mức đó, thì thông tin đó sẽ được chia sẻ nhiều chia sẻ ở trong các hệ thống cảnh sát để tránh cái trường hợp mà người này được bị tội xong rồi cái là sau đó là qua bên một cái sở cảnh sát của nơi khác xin việc làm lại hoặc là được làm lại. Còn phía đảng Dân Chủ thì muốn cái thông tin đó cho ra ngoài công cộng luôn, chứ không phải chỉ trong hệ thống cảnh sát. Thì mặc dù là chỉ bị cáo buộc mà thôi, chứ chưa kết tội, nhưng mà chỉ cáo buộc là cũng phải bị công khai như vậy, thì phía Cộng hòa không đồng ý như vậy. Ok. Thôi, xin chào mọi người và xin hẹn gặp lại trong những chương trình khác nhé.